nói họ nghĩ rằng anh hay chơi bời. Khi anh bước xuống phố, outfit của anh luôn tân thời. Gần ngực thì đen đó em ơi, còn gần tụi anh là phúc. Vì anh là nhất, không ai bằng anh đâu em à. Anh là anh trai yêu quá, còn đây là em trai yêu nghiệt. Với em tụi anh là chân ác, em đi của tụi anh là quá tuyệt, chẳng cần phải làm.